Chào mừng các bạn đến với chuyên mục tóm tắt và phân tích của chuyên về Game Channel. Nếu đã biết đến đất nước và con người Nhật Bản, chắc hẳn các bạn đã nghe đến cái tên Shinkansen, những tuyến đường sắt chạy khắp cả nước với tốc độ cao, biểu tượng cho trình độ công nghệ và sức sáng tạo của xứ sở mặt trời mọc. Đó là nguồn cảm hứng để Chila Art, một nhà phát triển game indie tạo ra một trò chơi kinh dị cùng tên, tuy có nội dung tương đối đơn giản và thời lượng ngắn, nhưng vẫn đủ tạo nên cảm giác hồi hộp và sợ hãi cho game thủ. Nếu các bạn có hứng thú với Shinkansen và những truyền thuyết đô thị của Nhật Bản, vậy hãy cùng tôi khám phá nó trong video này. Nhân vật chính của chúng ta là một nhân viên văn phòng vô danh, tỉnh dậy tại một nhà vệ sinh của một đoàn tàu Shinkansen đang trên lộ trình đến thành phố Tokyo. Dưới sàn tàu có gắn một biển chỉ dẫn màu xanh, có in một ghi chú kỳ lạ, không có dị thường nào trong khu vực này. Mọi thứ trong nhà vệ sinh đều gọn gàng, ngăn nắp và tối giản, được lắp đặt vài biển quảng cáo cùng một chiếc điện thoại công cộng sử dụng tiền xu, đem lại cảm giác khá hoài cổ. Khi chúng ta bước vào trong khoang tàu số 7, một biển chỉ dẫn kỳ lạ nữa lại xuất hiện. Nó ghi rằng hãy quay lại nếu thấy bất kỳ dị thường nào. Tuy thế, vẫn chưa có gì bất thường, ngoài chính tấm biển chỉ dẫn này. Những cửa sổ trên tàu đều tối đen như mực, chứng tỏ thời điểm hiện tại đang là nửa đêm. Chắc vì thế mà lượng khách đi tàu không nhiều. Ở hàng ghế số 16 là một nam thanh niên mặc vest rất lịch sự cùng chiếc cặp da, có lẽ cũng là nhân viên của một công ty nào đó. Chúng ta tìm cách bắt chuyện với người thanh niên này, nhưng vì anh ta đang mải nhìn trời ngắm đất và suy nghĩ thứ gì đó, nên chẳng thấy nói một lời. Còn ở hàng ghế số 4 là một cô gái trẻ đang say giấc điệp, cùng một cậu nhóc trạc tuổi thiếu niên. Có lẽ họ là hai chị em. Cũng không thấy cậu bé nói câu gì, chắc hẳn là vì quá mệt trong chặng đường dài, hoặc đang giữ yên lặng để cho chị mình được yên giấc. Chúng ta chuyển sang toa tàu kế bên, nhưng thật lạ lùng khi toa này cũng được đánh số 7. Càng lạ hơn nữa khi hành khách trên toa vẫn là người thanh niên với chiếc cặp da, cùng với cặp chị em kia. Khi chúng ta đi ngang qua hai người này, cậu bé bỗng nhiên cất tiếng hỏi. Konnichiwa. Nani shiteru no? Mata atta ne. O兄さんもゲームをしに来たの? Boku meccha tamoshimi. O 姉ちゃんが起きないから暇なんだ。いくら待っても。すっごく待っても起きないんだもん。でもお兄さんがゲームしてくれるからもう大丈夫。ゲームのルールは知ってる? Cậu bé này nhắc đến luật của một trò chơi, rằng chúng ta sẽ phải đi qua các toa tàu. Nếu cảm thấy xung quanh có dị thường, thì phải ngay lập tức quay lại. Nếu chúng ta đi đúng, số toa sẽ giảm dần về đến 0, cuối cùng sẽ là buồng lái. Để hoàn thành trò chơi, chúng ta cần vào đây và bấm nút dừng tàu lại. Riêng phòng vệ sinh của các toa sẽ không có dị thường nào. Tuy chẳng hiểu đầu đuôi chuyện này là như thế nào, nhưng chúng ta vẫn quyết định làm theo lời của cậu nhóc. Ở những toa phía trước vẫn là những khung cảnh quen thuộc, nhưng cậu bé tại hàng ghế số 4 đã không còn ngồi ở đó nữa. Thỉnh thoảng tại các toa tàu, một vài thứ kỳ quái, thậm chí đáng sợ sẽ diễn ra, chẳng hạn như đồ hộp được bày biện la liệt trên ghế, nhưng chẳng có lấy một hành khách nào. Khi khác thì nước từ bên ngoài chảy lênh láng qua ô cửa kính, như thể cả con tàu đang chìm dần xuống biển, rồi cả những bàn tay gớm ghiếc đang thò vào trong tàu. Lại có những toa mà ghế ngồi đã được dọn dẹp sạch sẽ, người thanh niên kia đang chuẩn bị xuống tàu, còn cô gái vẫn ngồi lơ lửng trên không trung. Mỗi lần gặp một hiện tượng dị thường như vậy, chúng ta cần phải ngay lập tức quay trở về những toa sau. Nếu cứ cố gắng đi tiếp, chúng ta sẽ bằng một cách nào đó bị dịch chuyển về toa số 7, giống như một vòng lặp vô tận. Trải qua nhiều lần thử, đối diện với một vài thứ khá quái đản, cuối cùng chúng ta đã đến được toa số 0, theo như lời cậu bé. Ở bên kia chính là buồng lái. Bỗng nhiên có tiếng còi tàu, cùng tiếng phanh gấp rít lên một cách chói tai. Trên bảng điện tử, một dòng tít chạy ngang qua, thông báo rằng một vụ tai nạn chết người đã xảy ra. Loa phóng thanh của tàu cũng tiết lộ rằng đoàn tàu đã va chạm với ai đó trên đường ray. Hiện họ đã cho dừng tàu để kiểm tra. Vẫn chưa biết khi nào chuyến đi sẽ được tiếp tục. Dù vậy, cô gái ngồi ở hàng ghế số 4 vẫn đang ngủ say sưa, như chưa có chuyện gì xảy ra. Mở cửa khu vệ sinh ở toa tàu tiếp theo, chúng ta bắt gặp cậu nhóc ban nãy đang từ bên trong toilet bước ra. Cậu ta nói rằng mình đã có chút nhầm lẫn, những toa vừa rồi chỉ là ghế hạng thường, còn buồng lái lại nằm bên phía hạng ghế thương gia. Có nghĩa là chúng ta vẫn còn một chặng đường dài cần phải đi tiếp. Luật chơi lần này vẫn giống lần trước, chúng ta sẽ phải tìm cách đến được đầu tàu. Tuy nhiên sẽ có một điểm khác biệt lớn. Nếu bắt gặp hiện tượng dị thường, chúng ta sẽ được đi tiếp, còn không sẽ phải quay lại. Nếu chúng ta đi sai quá 3 lần, những con quỷ đáng sợ sẽ hiện ra. Nói đến đó, cậu bé lại bỗng nhiên thắc mắc rằng tại sao họ lại có mặt ở nơi này, dường như có chuyện gì kỳ lạ đang diễn ra. Tuy vậy, tạm thời chúng ta chưa thể trả lời được câu hỏi này, vậy nên cách tốt nhất vẫn là hoàn thành trò chơi.
Các toa hạng thương gia quả nhiên cao cấp hơn rất nhiều, sàn nhà được lót thảm nhung êm ái, cùng một nữ nhân viên phục vụ đồ ăn thức uống. Ở hàng ghế số 16 là một cô gái trẻ say sưa với chiếc laptop, có lẽ là đang bận rộn xử lý công việc. Còn ở hàng số 12 là một người đàn ông có mái tóc dài, cùng đôi mắt phát ra thứ ánh sáng màu xanh kỳ quái, kết hợp với bộ đồ đen từ đầu tới chân, càng khiến cho hắn ta có cảm giác bí hiểm và đáng sợ. Trong khi đó, ông già hói đầu ở hàng ghế số 4 vẫn đang loay hoay với chiếc vali của mình. Tại khu vệ sinh của toa tiếp theo, chúng ta bắt gặp một ông lão đang chống gậy. Vừa nhìn thấy chúng ta, người này đã thốt ra những câu nói kỳ quặc. お主、人間か？我が輩を騙すことは不可能。お主はスーツを着ている。変だな。他とは違うようじゃな。それだけはわかる。して若者よ。どれくらいここにいるのだ。列車の中で誰かに会ったか。それはいいことかもしれん。我が輩の優れた観察眼と人生84年の経験から言わせてもらうと、ここにいるほとんどの人は実際の人間ではないようだ。話しかけても反応は示すことはない。まるでロボットのようだ。我が輩は人間を見ればわかる。つまり我が輩の結論は、スーツの人を信用するな。 Nhưng rồi rất nhanh sau đó, ông ta lại chìm vào giấc ngủ. Chờ hồi lâu không thấy ông lão nói gì nữa, chúng ta bèn quyết định tiếp tục chuyến hành trình. Giống như ở toa hạng thường, ở toa thương gia này chúng ta cũng thường xuyên bắt gặp những hiện tượng kỳ lạ, như khi người đàn ông áo đen mọc thêm một cái đầu nhỏ phía sau gáy, hoặc khi cô gái bán hàng lao chiếc xe vào người chúng ta, hay khi đôi mắt của các hành khách chuyển sang một hình thù đáng sợ. Bước vào toa số 3, chúng ta thấy chỗ này đã bị cây cối phủ kín toàn bộ. Cậu bé đang đứng ở đây, lo lắng về việc cả hai người sẽ không bao giờ có thể trở về được. Chúng ta lên tiếng trấn an cậu rằng chỉ cần nghĩ về chị của mình, mọi việc sẽ ổn. Đi thêm vài toa tàu nữa, cuối cùng chúng ta cũng đến được buồng lái. Ở đó có một nút màu xanh, chúng ta bấm vào đó và màn hình dần chuyển sang màu đen. Một lát sau, màn hình dần dần sáng trở lại, và chúng ta thấy ở bên trái là một cánh cửa có nhiều ánh sáng. Nếu chúng ta đi vào đó, trò chơi sẽ kết thúc và ta sẽ lấy được ending 1 của game. Còn nếu như chúng ta vẫn muốn tiếp tục, khi quay trở về toa hạng thường, ta sẽ thấy cô gái đã tỉnh lại. Nói chuyện với cô gái, chúng ta biết được đoàn tàu này không bao giờ dừng và luôn ở trong một vòng lặp vĩnh cửu. Vì chúng ta đã cho dừng đoàn tàu lại, vậy nên vòng lặp đã tạm thời bị phá vỡ. Chúng ta cũng biết được tên cậu bé là Naoki, em trai của cô gái, không biết bằng cách nào mà họ lên được chuyến tàu này. Hiện tại, chưa rõ Naoki đang ở đâu. Cô gái đoán có lẽ cậu bé đang ở một trong các toa hạng thường. Cô gái cũng nói rằng tại hai phía của tàu đều có buồng lái. Nếu muốn phá hủy vòng lặp của con tàu, cần phải khiến nó tách ra bằng cách khởi động cả hai buồng lái này. Chúng ta và cô gái sẽ chọn một trong hai hướng. Nếu chọn đi về phía các toa hạng thương gia, chúng ta sẽ lại dịch chuyển về phía đầu tàu, bấm nút cho con tàu chạy, sau đó đi về phía cửa phát sáng và game sẽ lại kết thúc ở ending 1. Nếu chọn đi về phía các toa hạng thường, thoạt đầu mọi việc có vẻ ổn, chúng ta sẽ không bắt gặp một hiện tượng dị thường hay thậm chí một hành khách nào. Nhưng khi đến nhà vệ sinh của toa số 4, một vũng máu lớn sẽ xuất hiện bên dưới sàn. Tiếp đó, một thực thể cao lớn với mái tóc màu đen dài, cùng dáng đi cực kỳ đáng sợ cũng đột nhiên lao tới, đuổi chúng ta chạy thục mạng. Không rõ con quái vật này sử dụng bùa phép gì, nhưng những hàng ghế phía trước của chúng ta liên tục thay đổi vị trí, khiến cho việc chạy trốn khỏi nó trở nên rất khó khăn. Sau rất nhiều nỗ lực, cuối cùng chúng ta đã lết được tới phía đầu đoàn tàu và bấm nút dừng. Màn hình tiếp tục chuyển về màu đen. Đoàn tàu dần dần đỗ ở một nhà ga. Khi cánh cửa tàu mở ra, chúng ta nhìn thấy hai chị em ban nãy đã bước xuống ga. Naoki hỏi chúng ta có muốn đi theo cậu bé không, nhưng ta đã lịch sự từ chối. Cô gái nói rằng mình đã hiểu ra mọi chuyện, khuyên chúng ta quay trở lại với con tàu. Hai người họ vẫy tay chào tạm biệt, còn chúng ta tiếp tục chuyến hành trình. Không rõ bao lâu sau, chúng ta dần tỉnh lại và thấy mình đang ở toa y tế. Trước mặt là một vị bác sĩ già cùng cô nhân viên phục vụ. Họ cho biết rằng chúng ta vừa gục ngã trên sàn tàu do bị thuyên tắc huyết khối tĩnh mạch.
dân gian còn gọi là hội chứng hạng ghế thường. Nguyên nhân là do ăn uống thiếu chất và ngồi nhiều giờ liền ở trên tàu xe. Đây là một loại bệnh cấp tính khiến người mắc có thể tử vong nếu không được cấp cứu kịp thời. Vì tàu dừng giữa đường do tai nạn, nên họ không thể đưa chúng ta đến bệnh viện. May mắn trong số hành khách trên tàu có một người là bác sĩ, và chúng ta đã được cứu sống kịp thời. Khi này nhân viên soát vé đang báo cáo cho tổng đài về vụ tai nạn. Nạn nhân bao gồm một người phụ nữ trẻ và một cậu bé trai. Màn hình lại chuyển cảnh và chúng ta được chứng kiến ending 2 của game. Đó là một đoạn đường tàu rất đẹp với những cây anh đào nở rộ, hai chị em bước đi xa dần trên con đường, và game kết thúc. Đó là toàn bộ những diễn biến của tựa game Shinkansen Zero. Chắc chắn là sau khi hoàn thành tựa game này, tất cả chúng ta đều sẽ thắc mắc rằng, vậy thì rốt cuộc chuyện gì đã xảy ra? Sau đây là một vài phân tích cũng như giả thuyết của chuyên về game. Đoàn tàu Shinkansen bối cảnh của game thực ra là một vùng đất tâm linh, nơi linh hồn con người sẽ rơi vào một vòng lặp không có lối thoát, hay có thể gọi là vòng luân hồi. Nhân vật chính của chúng ta bị chứng thuyên tắc huyết khối, vậy có nghĩa là ngay từ đầu anh ta đã ở trong tình trạng chết lâm sàng, hồn gần như đã rời khỏi xác, và xuyên suốt tựa game, chúng ta chỉ đang điều khiển linh hồn của nhân vật này. Nhưng nhân vật mà chúng ta đã gặp trên tàu, bao gồm cả hai chị em, cũng đều chỉ là linh hồn người chết hoặc những thực thể không phải con người. Số ghế mà hai chị em ngồi là số 4. Đây là một con số rất kiêng kỵ trong văn hóa Nhật Bản vì nó tượng trưng cho cái chết. Phần lớn các toa tàu ở Nhật đều không đánh số 4 lên các hàng ghế. Vậy nên đây là bằng chứng cho thấy hai chị em đã chết. 7 toa tàu tượng trưng cho 7 lần tái sinh hay 7 vòng luân hồi trong đạo Phật. Trước khi vào được cõi Niết Bàn, chúng ta phải trải qua đủ 7 kiếp luân hồi. Mỗi lần đi qua một toa là chúng ta đã trải qua một kiếp, và nếu mỗi kiếp có gì bất trắc, cụ thể ở đây là gặp phải dị thường, chúng ta sẽ lại phải làm lại từ đầu. Nếu đi qua hết các toa, chúng ta sẽ đến được buồng lái để bấm nút dừng tàu, tức là đã thoát ra khỏi vòng luân hồi và đến được Niết Bàn. 7 toa hạng thường tượng trưng cho thế giới thực, còn 7 toa hạng thương gia tượng trưng cho thế giới khác, hay có thể gọi là âm giới. Trái với 7 toa hạng thường, nội thất của các toa này sang trọng và tối màu hơn. Luật lệ ở các toa thương gia cũng khác. Mỗi khi bắt gặp một cái gì đó dị thường, chúng ta sẽ được đi tiếp, vì ở trong thế giới này, những thứ dị thường mới chính là điều bình thường. Trong các toa hạng thường, chúng ta sẽ bắt gặp một số hiện tượng kỳ quái nhưng không nguy hiểm, còn ở các toa thương gia, tức âm giới, ma quỷ đã bắt đầu xuất hiện và gây ra nhiều ảnh hưởng hơn. Sự kiện đánh dấu việc chuyển đổi giữa hai thế giới là cái chết. Chính vì vậy mà sau khi chúng ta đi hết các toa hạng thường, đoàn tàu đã gặp tai nạn gây ra cái chết của hai chị em. Tiếp theo chúng ta sẽ được đưa sang các toa hạng thương gia. Theo lời ông già trong khu vệ sinh, những ai mặc áo vest đều không phải con người, vậy nên người thanh niên ngồi ở hàng ghế số 16 trong toa hạng thường, cùng 3 hành khách trong toa hạng thương gia đều là những thực thể thần thánh hoặc ma quỷ. Nhân vật chính của chúng ta cũng mặc áo vest, nhưng hiện tại đã cởi ra, chỉ còn lại áo sơ mi, vậy nên ông già mới nói chúng ta không giống những kẻ khác, ám chỉ rằng chúng ta đang lấp lửng giữa hai trạng thái sống và chết. Khi chúng ta bước vào toa số 3 của hạng thương gia, 3 hành khách đã biến đổi thành thực vật. Cô gái bên chiếc laptop là hoa cúc, trong văn hóa Nhật, đây là loài hoa tượng trưng cho sự cao quý, thanh tao, vậy nên cô gái này có lẽ là một vị thần tốt. Trong khi đó, người đàn ông mặc áo vest đen ở hàng ghế 12 đã biến đổi thành một cái cây đã chết khô, vậy nên chắc chắn hắn ta là một thực thể xấu xa, hoặc là quỷ vô thường. Trong nhiều tranh vẽ và phim ảnh về quỷ vô thường, chúng được miêu tả là có mái tóc dài, tương tự như gã này. Theo quan niệm dân gian, nhiệm vụ của quỷ vô thường chính là bắt những linh hồn đem về địa ngục. Chúng ta đã bắt gặp Naoki đang đứng ở hàng ghế số 12, có lẽ là đã bị tên mặc vest đen bắt đi, vậy nên cậu bé mới có những biểu hiện bi quan, nói rằng không thể quay về được nữa. Trong tiếng Nhật, Naoki cũng mang ý nghĩa là một cái cây. Còn ông già ở hàng ghế số 4 đã biến đổi thành một gốc cây đại thụ. Theo quan niệm dân gian, cây đại thụ tượng trưng cho những người có quyền lực và tầm ảnh hưởng lớn. Kết hợp với con số 4, ta có thể tạm suy đoán rằng người này chính là Diêm Vương. Toa số 3 là một toa cố định, bất cứ lần trên nào chúng ta cũng bắt gặp cảnh tượng cây cối mọc tùm trong toa này. Trong đạo Phật, số 3 là một con số rất quan trọng, như tam tòa hoặc tam giới, và 3 hành khách trong toa này đại diện cho từng giới khác nhau. Về phần ông già đứng trong khu vệ sinh, có 2 giả thuyết chính. Có thể ông ta là một linh hồn đã mắc kẹt trong thế giới này quá lâu, vậy nên đã có kinh nghiệm phân biệt được linh hồn con người và ma quỷ. Trên tàu, ngoài hai chị em, chúng ta chỉ có thể bắt chuyện được với ông già này, càng củng cố cho giả thuyết trên là đúng. Giả thuyết thứ hai, ông già là một thực thể canh gác giữa hai cõi âm dương. Chúng ta luôn bắt gặp ông già ở đầu toa số 7 của hạng thương gia, tức cửa ngõ giữa hai thế giới. Vai trò chính của ông ta là kiểm soát những kẻ ra vào cửa ngõ này. Trong nhà vệ sinh ở toa số 4 hạng thường, chúng ta thấy trên sàn nhà có vết máu, rất có khả năng đây chính là của ông già. Những toa hạng này vốn không có ma quỷ, nhưng ở đoạn kết game, chúng ta đã bị một con ma đuổi theo, vậy nên có thể suy đoán rằng ông già đã bị chúng sát hại, và vì không còn ai canh gác cửa ngõ âm dương, lũ ma quỷ đã có thể tràn sang thế giới của người sống. Ở trong đoạn kết,
Cô gái thỏa thuận với chúng ta rằng sẽ đi đến hai đầu của đoàn tàu và cùng bấm nút khởi động. Hành động này sẽ chia đôi đoàn tàu ra, phân tách hai thế giới âm dương và phá vỡ vòng lặp. Khi này sẽ có hai trường hợp xảy ra. Nếu đang ở buồng lái của hạng thương gia, chúng ta sẽ ra được khỏi tàu, nhưng vẫn đang ở cõi âm, đồng nghĩa rằng nhân vật chính đã chết. Số phận của hai chị em trong trường hợp này không rõ ràng. Còn nếu như đang ở đầu tàu bên chỗ hạng thường, chúng ta sẽ bấm nút khởi động tàu để trở lại cõi dương. Ở phía đối diện, cô gái cũng đã bấm nút thành công, còn cậu bé đã chạy thoát khỏi tên mặc áo vest đen. Dọc đường, hai chị em sẽ xuống tàu, hàm ý rằng linh hồn họ đã bước ra khỏi vòng luân hồi và được siêu thoát. Ở xung quanh ga tàu có trồng những cây phong lá đỏ. Theo văn hóa Nhật, đó là loài cây mang ý nghĩa của sự bình an, thoát tục, vậy nên nhà ga này chính là Niết Bàn. Chúng ta sẽ không xuống ga này mà tiếp tục hành trình của mình, có nghĩa rằng nhân vật chính vẫn còn sống và sau đó tỉnh lại ở thế giới thực như trong ending 2 của game. Vâng, và trên đây là toàn bộ nội dung cũng như phân tích và giả thuyết về tựa game Shinkansen Zero. Nếu các bạn còn có những giả thuyết thú vị nào nữa về tựa game này, mời bình luận bên dưới để chúng ta cùng thảo luận. Cũng đừng quên để lại những lượt like và đăng ký để kênh có thêm động lực làm những content hấp dẫn hơn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video và hẹn gặp lại.